Xin chào các em, lại là chị Bibi đây. Có bạn nào thích hoa hồng không nhỉ? Chị thì chị rất thích bông hoa hồng đấy. Và ngày hôm nay chị sẽ hướng dẫn chúng mình làm một bó hoa hồng rất là đẹp nhé. Vậy là chị đã hoàn thành một bó hoa hồng rồi đấy. Rất là đẹp phải không các em? Các em nhớ nhấn like, đăng ký để đón xem những video tiếp theo nhé. Xin chào các em!